Bạn sẽ làm gì nếu trúng xổ số? Cá nhân tôi sẽ trả hết nợ, nghỉ việc và chuyển đến Nhật Bản. Đó là một tình huống thú vị để nghĩ tới ngay cả khi nó sẽ không bao giờ xảy ra. Theo thống kê, khả năng bạn sinh 4 hoặc bị thiên thạch đè lên cao hơn là trúng xổ số. Tất nhiên, đó là trừ khi bạn là Evelyn Adam. Năm 1985, Adam trúng giải độc đắc trị giá 3,9 triệu đô la từ xổ số bang New Jersey. Chỉ 4 tháng sau, cô lại thắng, nâng tổng số tiền của mình lên 5,4 triệu đô la, gần 15 triệu đô la theo thời giá ngày nay. Adam là người đầu tiên trong lịch sử Hoa Kỳ giành được nhiều giải thưởng trị giá hàng triệu đô la. Về cơ bản chỉ sau một đêm, cô ấy đã từ làm việc trong một cửa hàng tiện lợi trở thành người có giá trị hơn một số CEO. Với khối tài sản mới kiếm được của mình, Adam đã thanh toán hết các hóa đơn, lập quỹ học đại học cho con gái, mua một chiếc ô tô và tặng quà cho bạn bè và gia đình. Bạn sẽ nghĩ một câu chuyện như thế này sẽ có một kết thúc hạnh phúc mãi mãi, nhưng bạn đã nhầm. Ngay sau khi giành chiến thắng, Adam nhận thấy quyền riêng tư của cô nhanh chóng biến mất. Cô cảm thấy mình không thể đi đâu mà không bị nhận ra. Và trong khi một số người ca ngợi sự may mắn của cô ấy thì những người khác lại tỏ ra phẫn nộ vì điều đó. Vẫn còn nhiều người đến xin tiền cô ấy. Cô ấy đã dừng kế hoạch đến trường và học nhạc, thực hiện một số giao dịch kinh doanh tồi tệ và cuối cùng đã cho đi một phần đáng kể tài sản của mình. Đến năm 2012, cô ấy đã mất toàn bộ tài sản của mình sau khi đánh bạc hết số tiền cuối cùng tại các sòng bạc ở thành phố Atlantic. Hôm nay, cô ấy sống trong một bãi đậu xe kéo. Adam sau này kể về trải nghiệm của mình. Tôi đã giành được giấc mơ Mỹ nhưng tôi cũng đã đánh mất nó. Đó là một cú ngã rất khó khăn. Nó được gọi là đáy đá. Câu chuyện của Evelyn Adam không có gì lạ. Nhiều người trúng xổ số đã nhận ra rằng vận may được cho là của họ nhanh chóng trở nên tồi tệ khi dòng tiền đột ngột đổ vào đã hủy hoại cuộc sống của họ. Tôi đoán nhận định đó là đúng. Tiền không thể mua được hạnh phúc. Nghiên cứu khoa học đã chứng minh mối tương quan tích cực giữa sự giàu có và hạnh phúc cá nhân. Hóa ra, điều quan trọng là biết cách sử dụng số tiền đó để mua hạnh phúc chứ không phải chỉ sở hữu nó. Nhưng để hiểu được điều này, trước tiên chúng ta cần trả lời câu hỏi, hạnh phúc là gì? Bạn có thể nghĩ rằng việc định nghĩa nó khá đơn giản, nhưng từ góc độ tâm lý học, hạnh phúc thực sự khá phức tạp. Có hàng trăm chất dẫn truyền thần kinh khác nhau góp phần giúp chúng ta hiểu rõ hơn về cảm giác dễ chịu. Mỗi chất dẫn truyền thần kinh đóng một vai trò cụ thể và chịu trách nhiệm về nhiều trải nghiệm cảm xúc khác nhau. Nhưng cho đến nay, chất quan trọng nhất trong số này là dopamine, serotonin và oxytocin. Dopamine gắn chặt với trung tâm khen thưởng của chúng ta. Serotonin giúp chúng ta thư giãn. Oxytocin giúp chúng ta gắn kết và hình thành các mối quan hệ. Khi kết hợp lại với nhau, ba phân tử này có thể được gọi là bộ ba hạnh phúc, một loại cocktail hóa học mạnh mẽ tạo ra cảm giác phấn khích, hạnh phúc, mãn nguyện và mọi cảm xúc tích cực khác. Bỏ qua vấn đề hóa học thần kinh, những diễn giải chủ quan của chúng ta về hạnh phúc có thể tạm chia thành hai loại, niềm vui và mục đích. Niềm vui là niềm hạnh phúc ngắn hạn hàng ngày mà chúng ta có được từ một bữa ăn ngon, dành thời gian với bạn bè hoặc đi chạy bộ. Chúng ta có thể gọi điều này đơn giản hơn là tâm trạng. Mục đích càng khó xác định hơn cảm giác thỏa mãn mà chúng ta đạt được khi cảm thấy cuộc sống của mình có ý nghĩa. Sự mô tả này có từ thời Aristotle, và các nhà khoa học ngày nay vẫn sử dụng nó như một cách để đánh giá mức độ hạnh phúc tổng thể của một cá nhân. Có sự khác biệt đáng kể giữa niềm vui và mục đích, và chỉ vì một người có cái này thì không đảm bảo được cái kia. Lấy một sinh viên đại học mới làm ví dụ. Họ có thể trải nghiệm niềm vui thường xuyên hàng ngày dưới dạng dành thời gian với bạn bè, tham dự các sự kiện xã hội và tận hưởng mức độ tự do và độc lập cá nhân cao hơn nhiều. Tuy nhiên, chính người này có thể gặp khó khăn trong việc tìm ra chính xác những gì họ muốn làm trong cuộc sống của mình. Điều này khiến họ căng thẳng và góp phần làm giảm mức độ hài lòng với cuộc sống. Ngược lại, một CEO hoặc doanh nhân thành công có thể cảm nhận được mục đích trong công việc của họ, mặc dù họ có ít niềm vui hàng ngày. Gánh nặng điều hành một công ty lớn đang đè nặng lên họ và tước đi niềm vui ngay cả từ những sở thích yêu thích của họ. Khi đó, hạnh phúc là khi chúng ta trải nghiệm đồng thời cả niềm vui và mục đích. Một người thực sự hạnh phúc là người có thể tìm thấy niềm vui trong trải nghiệm hàng ngày của mình đồng thời nỗ lực hướng tới những mục tiêu lớn hơn mang lại ý nghĩa cho cuộc sống của họ. Nếu chúng ta định sử dụng tiền để tăng cường hạnh phúc của mình thì chúng ta nên cân nhắc việc sử dụng nó để nâng cao cả niềm vui và mục đích của mình. Bạn có thể nghĩ giải pháp đơn giản là kiếm nhiều tiền hơn. Ý tôi là, nếu tôi có nhiều tiền hơn, tôi có thể tiêu nó vào những thứ khiến tôi hài lòng đồng thời sử dụng chính những nguồn lực đó để theo đuổi mục đích của mình. Phải chứ? Vâng, đại loại thế. Bạn thấy đấy,
thực sự có một số bằng chứng ủng hộ điều này. Thật không may, khi bạn thực sự bắt đầu đào sâu vào dữ liệu, bức tranh sẽ hơi lộn xộn. Một nghiên cứu nổi tiếng hiện nay của Đại học Princeton năm 2010 thường được trích dẫn là phát hiện ra rằng có một giới hạn đối với mức độ hạnh phúc mà tiền có thể mang lại cho chúng ta. Cụ thể là 75.000 đô la tức 1,8 tỷ đồng dường như là mức trần và hơn thế nữa thì lợi ích không thay đổi. Ngoại trừ việc đây không phải là điều mà nghiên cứu tìm thấy. Điều mà nó thực sự chứng minh là mặc dù niềm vui hàng ngày đạt mức 1,8 tỷ đồng nhưng mục đích chung của cuộc sống vẫn tiếp tục phát triển cùng với thu nhập. Đó là một trường hợp điển hình về việc giới truyền thông tập trung vào sự kiện giật gân trong khi bỏ qua bối cảnh lớn hơn. Và đặc biệt ở đây, bối cảnh lớn hơn chính là chìa khóa. Một cuộc khảo sát khác được thực hiện vào năm 2018 đã củng cố con số 75.000 đô la ban đầu cho mục đích giải trí, nhưng cũng báo cáo mức trần thứ hai là 95.000 đô la có mục đích. Điều quan trọng cần lưu ý là nghiên cứu năm 2010 chỉ đánh giá khoảng 450,000 người ở Hoa Kỳ. Trong khi đó, cuộc khảo sát năm 2018 bao gồm 1,7 triệu cá nhân từ khắp nơi trên thế giới và đã tìm thấy sự khác biệt đáng kể giữa các nền văn hóa. Ví dụ, ở các quốc gia giàu có hơn, giới hạn có vẻ cao hơn và ở một số khu vực nhất định, thu nhập vượt quá giới hạn này thực sự có liên quan đến việc giảm hạnh phúc. Như thể tất cả những điều này vẫn chưa đủ khó hiểu, một nghiên cứu gần đây hơn vào năm 2021 của Đại học Pennsylvania được cho là không tìm thấy bất kỳ mức trần nào. Tuy nhiên, cuộc khảo sát này được thực hiện từ một quy mô mẫu tương đối nhỏ. Chỉ có 33.000 người Mỹ. Và nó cũng tập trung nhiều hơn vào niềm vui so với các nghiên cứu trước đây. Tuy nhiên, điều mà tất cả dữ liệu này hỗ trợ là hiện tại bạn càng có nhiều tiền thì sự gia tăng của cải trong tương lai sẽ góp phần mang lại cảm giác vui vẻ và mục đích của bạn càng ít. Về cơ bản, mỗi đô la bạn kiếm được sẽ khiến chúng ta bớt hạnh phúc hơn một chút. Hãy nghĩ theo cách này, nếu một người kiếm được 500 triệu một năm và một người kiếm được 5 tỷ một năm đều được tăng lương 10%, thì mỗi người sẽ có mức độ hạnh phúc tăng lên tương tự. Đối với người đầu tiên, mức tăng lương 500 triệu thể hiện mức sống của họ tăng lên và có thể là mức độ thoải mái của họ. Nhưng đối với người thứ hai, 500 triệu là một mức tầm thường có tác động ít đáng kể hơn đến cuộc sống hàng ngày của họ. Điều này có nghĩa là mặc dù có mối tương quan tích cực giữa tiền bạc và hạnh phúc nhưng đó lại là mối tương quan có lợi nhuận giảm dần. Sau khi bạn đã vượt qua một ngưỡng nhất định, bạn sẽ cần số tiền ngày càng lớn hơn để kích hoạt hệ thần kinh giải phóng các hóa chất tạo cảm giác dễ chịu giống như khi bạn có ít tiền hơn. Vậy nếu theo đuổi tiền bạc không phải là một chiến lược hiệu quả để mua được hạnh phúc, thì đó là gì? Vâng, nói ngắn gọn, hãy chi tiêu số tiền bạn có một cách khôn ngoan. Tâm lý học tích cực là cả một trường phái nghiên cứu dành riêng cho việc tìm ra một cách định lượng điều gì làm cho cuộc sống trở nên đáng sống. Mục tiêu của nó là phân tích những trải nghiệm, đặc điểm và thể chế tích cực nhằm mục đích cải thiện chất lượng cuộc sống. Không phải ngẫu nhiên mà nó lại cực kỳ quan tâm đến hạnh phúc. Về cách tiêu tiền tốt nhất, trường phái nghiên cứu này chia các giao dịch mua tiềm năng thành hai loại, niềm vui và sự thoải mái. Ở một khía cạnh nào đó, điều này phản ánh sự phân biệt giữa niềm vui và mục đích của Aristotle. Về bản chất, niềm vui là nhất thời và ngắn ngủi, giống như cắn một thanh sô-cô-la. Mặt khác, các tiện nghi có tính lâu dài hơn nhưng phần lớn được coi là đương nhiên. Chẳng hạn như nước sinh hoạt và điện. Chúng ta có xu hướng không chú ý đến chúng cho đến khi chúng biến mất. Nói chung, đầu tư vào tiện nghi có xu hướng là một phương pháp chắc chắn hơn để nâng cao mức độ hạnh phúc cơ bản của chúng ta. Chúng giúp ngăn ngừa và giảm bớt đau khổ, đảm bảo bạn có thể tập trung sự chú ý vào những mục tiêu khác thay vì dành toàn bộ thời gian chỉ để cố gắng tồn tại. Những thứ như một chiếc xe an toàn, một ngôi nhà trong một khu phố an toàn và đối với những quốc gia không có y tế xã hội hóa, bảo hiểm y tế chất lượng, đều là những tiện nghi cần thiết để cải thiện chất lượng cuộc sống của một cá nhân. Có lẽ niềm an ủi quan trọng nhất mà một người có thể đầu tư vào là thời gian rảnh rỗi. Suy cho cùng, thời gian là nguồn tài nguyên duy nhất mà chúng ta không thể có thêm. Như vậy, nó có giá trị cao hơn nhiều so với bất kỳ loại tiền tệ nào. Có thời gian rảnh rỗi có nghĩa là chúng ta có thể tự do theo đuổi những loại trải nghiệm mang lại cho cuộc sống của chúng ta cả niềm vui và mục đích. Các nghiên cứu đã phát hiện ra rằng những loại hoạt động này là nguồn hạnh phúc đáng tin cậy hơn bất kỳ hoạt động mua sắm vật chất nào. Cho dù bạn có vui mừng thế nào khi mua chiếc điện thoại thông minh mới đó thì cuối cùng nó cũng sẽ cũ đi. Màn hình sẽ bị nứt, pin sẽ hết và một mẫu máy mới sẽ xuất hiện và trở thành đối tượng mới mà bạn mong muốn. Mặt khác, chuyến đi một lần trong đời tới nước ngoài sẽ được ghi nhớ trong nhiều năm sau đó. Những gì bắt đầu bằng một chuyến đi sẽ trở thành một câu chuyện bạn kể đi kể lại, mang đến cho bạn nguồn niềm vui liên tục. Tất nhiên,
Bạn không cần phải chi nhiều tiền cho một kỳ nghỉ ở nước ngoài chỉ để tìm thấy một chút hạnh phúc. Đi xem hòa nhạc, tham gia một chuyến đi bộ đường dài hoặc đơn giản là đi ăn tối với một người bạn đều mang lại những lợi ích tương tự. Có lẽ những trải nghiệm tốt nhất để đầu tư vào là những trải nghiệm cho phép chúng ta đồng thời cải thiện bản thân. Học một kỹ năng mới hoặc tham gia các lớp học tiếng Anh tạo ra cảm giác phát triển và tiến bộ cá nhân. Trên thực tế, việc thành thạo kỹ năng là một công cụ quan trọng được sử dụng trong liệu pháp nhận thức hành vi để giúp chống lại nhiều loại rối loạn tâm trạng, từ rối loạn nhân cách ranh giới đến trầm cảm. Bất kỳ ai cũng có thể áp dụng chiến lược này để nâng cao sự tự tin và ý thức về mục đích của chúng ta. Nếu bạn có thể tham gia vào những loại trải nghiệm này cùng với những người thân yêu thì thậm chí còn tuyệt vời hơn nữa. Bởi vì ở xa, điều khiến con người hạnh phúc nhất chính là sự kết nối giữa họ với nhau. Chúng ta bẩm sinh là những sinh vật xã hội. Chúng ta muốn có cảm giác như mình thuộc về, được yêu thương và chấp nhận. Cách tốt nhất để tiêu tiền là sử dụng nó để nuôi dưỡng các mối quan hệ của chúng ta. Một cách tuyệt vời để làm điều này là thông qua những trải nghiệm nơi chúng ta có thể dành thời gian với những người mình yêu thương, tham gia vào các sở thích và các hoạt động thú vị khác. Nhưng điều còn mạnh mẽ hơn nữa là cho đi. Bạn không cần phải cho đi tất cả số tiền của mình để nhận được phần thưởng. Vì vậy, hãy thông minh với những gì bạn cho đi và đảm bảo rằng số tiền đó phù hợp với khả năng của bạn. Về mặt tâm lý mà nói, lợi ích của việc cho đi có thể được nhận thấy ở trẻ em trước 2 tuổi. Trước khi nhiều người trong chúng ta có thể đi lại hoặc nói chuyện, chúng ta đã hiểu được niềm vui của việc chia sẻ. Đây không chỉ là một câu nói đùa hay cảm giác dễ chịu. Đúng hơn, nó liên quan trực tiếp đến chất hóa học thần kinh của chúng ta. Khi tặng quà cho ai đó, chúng ta sẽ nhận được một lượng oxytocin tăng vọt. Điều này cải thiện tâm trạng của chúng ta, giảm căng thẳng và mang lại cho chúng ta cảm giác an toàn khi tăng cường kết nối xã hội. Oxytocin còn có thêm lợi ích là tăng cường serotonin và dopamine, góp phần hơn nữa vào trải nghiệm cảm xúc tích cực tổng thể. Quá trình này là một sự thích ứng mang tính tiến hóa nhằm thúc đẩy các loại hành vi có lợi cho xã hội, góp phần vào sự thịnh vượng chung và sự tồn tại của bộ tộc. Ngược lại, điều này giúp đảm bảo sự sống còn của cá nhân chúng ta vì chúng ta được coi là thành viên có giá trị của nhóm. Khi đó, việc cho đi giống như một cách sống để có được hạnh phúc. Mua một món quà cho bạn bè hoặc quyên góp cho tổ chức từ thiện sẽ tạo ra một nguồn đáng tin cậy cho cả niềm vui và mục đích. Những điều này không nhất thiết phải dưới dạng những hành động to lớn. Những hành động tử tế hàng ngày có thể cho phép chúng ta khai thác một cách đáng tin cậy quá trình sinh học tự nhiên này. Xem xét điều này. Có lẽ câu ngạn ngữ nên là, tiền có thể mua được hạnh phúc, miễn là nó được chi tiêu hợp lý cho ai đó. Hãy ghi nhớ điều này trong trường hợp bạn trúng số. Nhưng ngay cả khi bạn không trúng số, ngay cả khi bạn chưa bao giờ thành lập công ty như VinFast hoặc nghĩ ra một số phát minh mới mang tính cách mạng, số tiền bạn có vẫn có thể khiến bạn hạnh phúc. Bằng cách đầu tư nhiều hơn vào sự thoải mái hơn là thú vui, chi tiêu nhiều hơn cho trải nghiệm và nuôi dưỡng các mối quan hệ xung quanh, chúng ta có thể phát hiện ra rằng mình giàu có hơn những gì chúng ta có thể tưởng tượng. Cảm ơn bạn đã xem.